Các bạn ơi, nhìn này, các bạn có biết đây là gì không? Đây chính là tuyết đấy. Hôm nay là ngày đầu tiên mà tuyết rơi ở Nhật Bản. Mình đã rất vui. Mình chờ ngày này lâu lắm rồi. Mình đây. Hôm nay là ngày đầu tiên tuyết rơi ở Nhật Bản. Và cũng là lần đầu tiên mà mình được nhìn thấy tuyết. Bởi vì ở Việt Nam thì không có tuyết, chỉ trừ những nơi núi cao như là Sapa hoặc Yên Bái. Vào những hôm trời cực kỳ lạnh thì mới có tuyết thôi. Còn như mình sống ở Hà Nội thì mình chưa bao giờ được nhìn thấy tuyết. Nên đây là lần đầu tiên và mình đã rất là mong chờ, rất háo hức để đến ngày hôm nay. Sáng hôm nay ấy, khi mà mình ngủ dậy, mình nhìn ra bên ngoài nhá, mình thấy trên những mái nhà tuyết phủ trắng xóa. Và ôi thật là rất đẹp luôn. Nên là mình rất vui. Ok, bây giờ mình đang đi bộ ra bên ngoài. Lâu lắm rồi mình chưa đi bộ đấy. Mình đi hướng này đi. Lâu lắm rồi mình chưa đi bộ. Bởi vì ở đây rất lạnh. Và mình sợ bị ốm, nên là mình không đi bộ. Nhưng mà lúc nãy thì trời có nắng. Và chồng mình đã nhắn tin cho mình là: vợ ơi, xuống đi bộ đi, xuống đi bộ tắm nắng đi. Thế là mình mới có động lực để đi xuống đây. Các bạn biết từ có động lực nghĩa là gì hay không? Động lực là một thứ thôi thúc các bạn muốn làm một điều gì đó cho bằng được. Ví dụ như là có động lực học tập, có động lực làm việc. Thì hiểu đơn giản, điều đó có nghĩa rằng có một điều gì đấy thôi thúc các bạn muốn học hay là muốn làm việc. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn về việc tập thể dục. Ui, tuyết bắt đầu rơi rồi đấy. Tuyết lại bắt đầu rơi rồi. Không biết là qua video của mình thì các bạn có nhìn thấy tuyết rơi không? Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn về chủ đề tập thể dục. Các bạn có thường xuyên tập thể dục không? Mình ngày trước khi mình có người yêu thì mình rất ít khi tập thể dục. Ui, suýt thì rơi máy. Trước khi mình có người yêu, mình rất ít khi tập thể dục. Tại vì mình là một người có sức khỏe yếu. Và từ nhỏ thì mẹ mình luôn nói với mình là con có sức khỏe yếu nên cần phải hạn chế chạy nhảy. Khi mình vào cấp 1 là trường tiểu học ấy, thì mẹ mình cũng nói với thầy giáo dạy thể dục như vậy. Và mình được miễn, không cần phải tập thể dục. Được miễn nghĩa là gì? Miễn ở đây trong từ miễn phí, nghĩa là không phải làm gì ấy. Đấy, thì các bạn hiểu là miễn phí là không mất tiền đúng không? Thì miễn tập thể dục là không cần phải tập thể dục. Đó. Mình đã được miễn tập thể dục từ hồi mà mình vào cấp 1. Rồi cứ thế lên cấp 2, lên cấp 3 thì mình không cần phải tập thể dục ở trường. Và mình luôn có suy nghĩ rằng mình không đủ sức để tập thể dục. Mình nghĩ rằng là mình đuối, mình sức khỏe kém, nên mình không tập. Cho đến khi mà
mình cũng cảm thấy mình thiệt thòi hơn mọi người. Thiệt thòi có nghĩa là bạn cảm thấy bạn không bằng người khác. Đấy, thì mình cũng cảm thấy mình thiệt thòi hơn mọi người. Mình bắt đầu thử tập thể dục, nhưng mà kiểu mình vẫn chưa thực sự quyết tâm, mình vẫn chưa có động lực và mình vẫn không duy trì đều đặn. Sau đó chồng của mình bây giờ, lúc ấy là người yêu của mình, thì anh ấy có chia sẻ với mình là cơ thể của em có sức khỏe yếu, nhưng mà mình hãy bắt đầu tập từ những bài tập đơn giản và duy trì, thì sau một thời gian sức khỏe sẽ tốt lên. Lúc đấy thì người yêu của mình vẫn đang ở Nhật, còn mình thì ở Việt Nam, nên là mỗi khi mà mình ra ngoài để đi bộ như thế này hoặc là chạy bộ thì chúng mình hay gọi điện thoại cho nhau. Mình bắt đầu đi ra công viên gần nhà để tập thể dục mỗi buổi chiều. Thì cùng lúc đó cũng là lúc mà người yêu của mình tan làm, thì hai đứa sẽ gọi điện thoại cho nhau. Và ở công viên ấy thì có rất nhiều người cũng ra công viên tập thể dục. Họ có thể tập các bài tập thể dục này, hoặc là họ chạy bộ, họ đi bộ. Nói chung là họ rất chăm chỉ. Và khi mình nhìn thấy rất nhiều người tập thể dục như thế, điều đó khích lệ mình rất nhiều. Khích lệ nghĩa là cổ vũ, động viên, giúp bạn có động lực hơn, giúp bạn có quyết tâm hơn. Đấy, thì mình đã duy trì việc chạy bộ, đi bộ trong một thời gian rất dài trước khi sang Nhật. Và sau khi sang Nhật thì chồng của mình, lúc đó mình đã kết hôn rồi, thì chồng của mình mới rủ mình mỗi buổi chiều cùng nhau ra ngoài để đi bộ này, hoặc là chạy bộ này vào mùa hè. Còn bây giờ thì vào mùa đông rồi, nên là mình cũng bị lười đi. Với lại ở bên ngoài lạnh quá, nên là mình cũng hơi khó để ra ngoài tập thể dục. Đúng thật là khi mới bắt đầu tập thể dục, mình cảm thấy rất mệt. Mình đi bộ một lúc là đã mỏi chân và toát rất nhiều mồ hôi. Nhưng mà sau đó mình cứ đi bộ mỗi ngày, đi bộ nhiều hơn một chút. Và cuối cùng mình có thể đi bộ được 3 km, rồi 4 km mà vẫn cảm thấy bình thường. Sau khi mình đi bộ được thì mình chuyển sang chạy bộ. Ôi, lúc đầu tiên khi chạy bộ mình cảm thấy rất mệt mỏi, mình thấy kiệt sức, và mình chỉ có thể chạy một chút, sau đó lại chuyển sang đi bộ, rồi lại chạy một chút, rồi lại đi bộ. Có những lúc mình cảm thấy chán nản, bởi vì mình nhìn xung quanh có rất nhiều người lớn tuổi hơn mình mà họ chạy được cả một vòng công viên luôn. Họ chạy hết cả một vòng công viên. Còn mình thì cứ chạy một lúc lại phải nghỉ, rồi lại chạy, rồi lại nghỉ. Nên là mình thấy mình thật là yếu đuối kém cỏi. Nhưng rồi người yêu mình lúc đó vẫn
dần thay đổi suy nghĩ. Mình đặt câu hỏi rằng tại sao những người lớn tuổi hơn mình họ lại có thể chạy được hết cả một vòng công viên. Thậm chí có những người chạy được 2 vòng, 3 vòng. Chẳng phải là họ đã tập luyện rất nhiều hay sao? Thế nên mình cũng tiếp tục duy trì. Và dần dần các bạn biết không, mình đã chạy được hết cả một vòng công viên đấy. Có những hôm mình vừa chạy vừa nói chuyện với người yêu, và mình đã chạy được 2 vòng công viên lúc nào mà mình không biết. Rồi sau đó mình bắt đầu trở nên yêu thích việc đi bộ và chạy bộ ở công viên. Mỗi một ngày mình đều ra công viên vào lúc 3 giờ chiều, và đến 5 giờ chiều thì mình đi về. Sau khi mình tập thể dục xong, về nhà mình cảm thấy ăn uống ngon miệng hơn và ngủ cũng ngon hơn. Nên mình hy vọng nếu các bạn cũng đang không tập thể dục thì hãy bắt đầu tập thể dục nhé. Chúng ta có thể đi bộ, rồi dần dần chuyển sang chạy bộ và tập các môn thể thao khác. Hồi trước khi mình vẫn còn ở Việt Nam, vào buổi tối mình cũng hay gọi điện cho người yêu lắm. Và lúc đấy thì mình thường đi bộ ở trong phòng của mình luôn. Mình cảm thấy khi mà nói chuyện với một ai đó thì chúng ta sẽ không còn, hoặc là cảm thấy ít hơn, cảm thấy ít mệt mỏi hơn, cảm thấy đỡ đau chân hơn, cảm thấy thời gian trôi nhanh hơn. Các bạn có thấy như vậy không? Các bạn có thấy rằng khi các bạn tập thể dục mà nói chuyện với một người nào đó thì khoảng thời gian tập thể dục sẽ đỡ mệt hơn không? Mình nghĩ rằng sẽ luôn có cách để làm cho một chuyện gì đó trở nên dễ dàng hơn. Quan trọng là chúng ta có muốn làm không thôi. Về việc học tiếng Việt thì sao? Các bạn đang làm thế nào để việc học tiếng Việt trở nên dễ dàng hơn? Các bạn có bạn đồng hành không? Bạn đồng hành là người bạn cùng học với mình, hoặc là cùng làm việc với mình, cùng đi với mình. Các bạn có người bạn nào cũng đang học tiếng Việt cùng với các bạn không? Mình nghĩ rằng khi chúng ta có những người bạn cùng học với mình thì sẽ giúp chúng ta vui hơn. Có người để chia sẻ, có người để tâm sự, và nhờ vậy việc học sẽ trở nên đỡ mệt mỏi hơn. Và mình cũng mong rằng qua kênh YouTube của mình, các bạn có thể luyện nghe tiếng Việt. Nếu chúng ta muốn học tiếng Việt tốt hơn thì mình nghĩ rằng các bạn hãy nghe tiếng Việt nhiều hơn. Rồi chính các bạn cũng hãy nói bằng tiếng Việt, viết bằng tiếng Việt. Mình thấy có nhiều bạn đã bình luận bằng tiếng Việt trên kênh YouTube của mình, và mình cảm thấy wow, các bạn thật là rất giỏi đấy. Vì các bạn có thể viết được tiếng Việt.
Mình thấy ngưỡng mộ. Ngưỡng mộ nghĩa là gì? Ngưỡng mộ nghĩa là cảm thấy một ai đó rất giỏi. Cảm thấy một người nào đó, một ai đó rất giỏi, rất tốt và giỏi hơn mình thì sẽ dùng từ ngưỡng mộ. Ok, vậy là hôm nay chúng ta đã cùng nhau tâm sự về chủ đề tập thể dục. Mình mong rằng hành trình học tiếng Việt của các bạn cũng giống như là tập thể dục vậy. Mỗi ngày tập luyện một chút. Hãy làm những bài đơn giản rồi đến những bài khó. Và điều quan trọng là duy trì. Hãy duy trì việc học tiếng Việt mỗi ngày, giống như việc chúng ta duy trì việc tập thể dục mỗi ngày nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau. Bye bye.